sẽ hướng dẫn cho các bạn đàn bài Em Gì Ơi của Jack và KICM. Bài này thì mình dùng style là mod Jack Bob, tempo là 135, tiếng là tiếng tỳ bà. Và các bạn sẽ sử dụng cái phần phối cho cái bài này là chỉ dùng ở 4 cái men của cây đàn này thôi. Mình đang dùng trên dòng đàn là 670 nha. Rồi bây giờ chúng ta cùng bắt đầu vào bài. Rồi cái tiếng tỳ bà mình dùng của cái dòng đàn này thì khi các bạn đàn mạnh tay thì nó sẽ... Còn khi các bạn đàn nhẹ tay hơn thì cái tiếng nó sẽ rung. Đó, thì tùy theo sự sáng tạo của mình mà các bạn có thể lựa chọn đàn mạnh tay, nhẹ tay ở chỗ nào mình thích nha. Rồi bây giờ chúng ta cùng bắt đầu vào bài. Ở bài này bây giờ, ở cái đàn này thì mình đang transpose xuống -3 để cho mình dễ đọc nốt cho các bạn nghe đó nha. Chúng ta bắt đầu. Câu đầu tiên: đừng khóc như thế, xin đừng khóc như thế. Bắt đầu từ đó. Mi do si do son mi do si do. Mi do si do son mi do si do. Tiếp theo. Bao nhiêu niềm đau chôn sâu, một ngày sẽ trôi mau. Son son mi si la si son mi si la. Son son mi si la si son mi si la si. Làm lại hai câu. Mi do si do son mi do si do. Son son mi si la si son mi si la si. Đời phong ba độc chợ độc thân bước chân sang hàng. Mi son la son la đô la son mi. Mi son la son la đô la son mi. Ráp lại ba câu. Mi đô si đô son mi đô si đô. Son son mi si la si son mi si la si. Mi son Rồi, câu tiếp theo. Buổi sáng hôm mấy khi còn trắng sương bay. Mi do si do son mi do si do. Giống nha. Câu tiếp theo. Ta như là gió phiêu lãng mang hành lý thương nhớ. Son son mi si la si son mi si la si. Giống câu trên luôn, chỗ này khác nè. Chẳng sao đâu, sầu bi có khi còn lâu. Mi son la la si re si son la. Mi son la la si re si son la. Rồi mình ráp lại cái đoạn buổi sáng hôm ấy. Mi do si do son mi do si do. Son son mi si la si son mi si la. Mi son la son la đô la son mi. Xuống luôn. Mi đô si đô son mi đô si đô. Son son mi si la si son mi si la si. Mi son la la si re si son la. Rồi, lúc nãy mình có nói đàn từ cái đoạn buổi sáng nhưng mà mình đã lỡ tay mình đàn luôn từ đầu bài. Vậy thì các bạn cũng đã vừa nghe được đầu bài luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua phần tay trái của đoạn này luôn. Rồi, hợp âm đầu tiên la thứ la đô mi. Mi thứ son si mi. Pha trưởng la đô fa. Son trưởng son si re. Đô trưởng son đô mi. Mi bảy son thăng re mi.
Rồi xuống cái đoạn tiếp theo luôn. La thứ, la, đô, mi. Mi thứ, son, si, mi. Pha trưởng, la, đô, pha. Son trưởng, son, si, rê. La thứ, la, đô, mi. Đó là nguyên cái hệ thống hợp âm của cái đoạn vừa rồi mình chỉ cho các bạn phần tay phải. Bây giờ mình sẽ ráp từng tay nha. Và nhắc các bạn là các bạn cũng đừng có nôn mà đi theo cái video mình hướng dẫn liền. Tức là bạn tập xong cái phần nào, bạn tập phần nào, mình chỉ cái đoạn nào thì cố gắng làm cho thuộc lào cái đoạn đó, nhường nhuyễn cái đoạn đó đi, rồi hãy bắt đầu ráp hai tay. Rồi bây giờ mình sẽ đọc nốt cho các bạn ráp hai tay nè. Mi đô là thứ nè, nốt đô là có hợp âm la thứ. La thứ. Mi thứ. Si là chỗ chữ đau đó. Fa trưởng. Son trưởng. Đô trưởng. Mi bảy. La thứ. Mi thứ. Pha trưởng nè. Son trưởng. La thứ. Đó, các bạn phải bắt buộc thuộc tay phải. Thuộc tay phải mà đàn lào như là mình vừa đàn vậy đó, xong rồi mới mình đọc hợp âm vô chỗ nào thì đặt hợp âm vô đó thôi nha. Rồi giờ chúng ta sang cái đoạn tiếp theo. Hồi nãy cái đoạn này lúc mà mình đàn mẫu á, mình cố tình mình đàn nhẹ tay để cho cái tiếng nó nghe được mềm mại hơn đó các bạn. Đó là cái cách đàn của cái tiếng tỳ bà này. Thì bây giờ các bạn thích chỗ đó, các bạn đàn nhẹ thì đàn nhẹ, còn không thì các bạn cứ đàn mạnh tay như vừa rồi ha. Rồi mình đọc nốt nha. Cái câu lạc mình trong cánh buồm phiêu du nè. La đô rê mi, la đô rê. Em lại. Mình đọc theo câu cho nên là có thể các bạn sẽ lên mạng các bạn search cái lời của bài này. Ở trên mạng cái phần lyric đó các bạn sẽ thấy người ta chia câu sẵn và mình cũng đang chỉ cho các bạn theo cái câu đó, cho nên là các bạn chỉ việc là ngắt từng câu vậy rồi học thuộc thôi. La đô rê mi, la đô rê. Câu tiếp theo. Chiếc thuyền đông đưa những ngày xa xưa. Mi là si đô, mi là si đô. Làm lại cái câu chiếc thuyền nha. Mi là si đô, mi là si đô. Bé nhỏ hay thưa mẹ thưa cha rằng con đi học mới về. Mi là si, si là si, si là si, là son, la mi. Bé nhỏ nè. Mi là si. Làm lại cái đoạn đó. La đô rê mi, la đô rê mi, la si đô, mi la si đô, mi la si si, la si si, la si la son la mi. Xuống đoạn tiếp theo, giờ tung bay khúc nhạc mê say. La đô rê mi. La đô rê mi. La đô rê mi. La đô rê. Là tới chữ chữ say đó. Rồi câu tiếp theo. Nỗi lòng tha hương vướng đường tương lai. Mi là si đô. Mi là si đô. Mi là si đô. Mi là si đô. Lúc chẳng ngày mai nắng. Ngày mai nắng lên ta sẽ quên. Câu đó. Mi là la si rê si. La si rê si. La son la
Mình làm lại cái đoạn từ cái câu sơ tung bay là đô rê mi, là đô rê mi, là si đô mi, là si đô mi, là si rê si, là si rê si, là son la. Mình đàn lại nguyên cái đoạn từ cái câu lạc mình trong cánh buồm phiêu du là đô rê mi, là đô rê mi, là si đô mi, là si đô mi, là si si, là si si, là si la son la mi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ qua hợp âm của đoạn này nha. Vẫn là các bạn phải chuẩn bị giấy viết để các bạn ghi ra hợp âm thôi. Rồi hợp âm đầu tiên, rê thứ. La, rê, pha. La thứ, la, đô, mi. Son trưởng, son, si, rê. Đô trưởng, son, đô, mi. Mi bảy, son, rê, son thăng, rê, mi. Rê thứ, la, rê, pha. La thứ, la, đô, mi. Son trưởng, son, si, rê. Mi thứ, son, si, mi. La thứ, la, đô, mi. Rồi bây giờ mình sẽ đàn ráp nha. Mình chỉ việc đọc học âm thôi. Còn phần giai điệu là các bạn phải tự thuộc rồi nha. Lạc minh trung là đô rê, rê thứ. La thứ, son trưởng, đô trưởng, mi bảy, rê thứ, la thứ, son trưởng, mi thứ, la thứ. Rồi bây giờ chúng ta qua đoạn điệp khúc nha. Này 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 là em xí ơi, em xí ơi, em xí ơi. Câu đó. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. Ở lại và yêu được không, yêu được không, yêu được không. La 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 đô la đô, đô la đô, đô la đô. La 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 đô la đô, đô la đô, đô la đô. Thật lòng này ta chỉ mong, ta chỉ mong, ta chỉ mong. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. Bên dòng sông người có nhớ có trông. Đô la rê, rê mi son la mi. Son lá mì nha các bạn, cao quá đọc không nổi. Đô la rê. Làm lại từ cái đoạn này này là em xì ơi, em xì ơi, em xì ơi. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. La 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 đô la đô, đô la đô, đô la đô. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. Rê mi son la mi. Rồi xuống đoạn dưới luôn. Vì si phê ôm buồn đau, riêng miệng ta, riêng miệng ta. Nụ cười nở muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa. Đó, tới đó là nó sẽ giống như cái đoạn đầu mình mới làm á. La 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 đô la rê, đô la rê, đô la rê. La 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 đô la đô, đô la đô, đô la đô. Rồi, câu này khác nè. Cuộc đời này thật là vui biết bao, trời cao núi xanh mây ngàn sao. La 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 đô,
la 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 si la si re si la si re si la son la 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 si la si re si la si re si la son la. Rồi mình làm lại từ cái đoạn vì gì phải ôm buồn đau riêng mình ta. La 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 do la re do la re do la re la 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 do la do do la do do la do la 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 do la re. À xin lỗi, à la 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 si la si re si la si re si la son la. Rồi bây giờ mình mới làm lại nguyên cái đoạn được khúc này nha. La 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 do la re do la re do la re la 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 do la do do la do do la do la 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 do la re do la re do la re re mi son la mi la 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 do la re do la re do la re la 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 do la do do la do do la do la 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 si la si re si la si re si la son la. Vô hợp âm. Hợp âm re thứ la re fa. La thứ la do mi. Re thứ la re fa. Son trưởng son si re. Đô trưởng son đô mi. Mi bảy son thăng re mi. Xuống đoạn dưới. Re thứ la re fa. La thứ la đô mi. Son trưởng son si re. Mi thứ son si mi. Và cuối cùng la thứ la đô mi. Rồi bây giờ mình gắp hai tay nha. Re thứ. La thứ. Re thứ. Son trưởng. Xin lỗi mình đã nhầm chỗ đó rồi. Mình làm lại từ điệp khúc nha. Re thứ. La thứ. Re thứ. Son trưởng. Đô trưởng mi bảy. Re thứ. Mình còn một cái đoạn nhỏ nhỏ ở dưới nữa là cái chỗ cái khúc mà na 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 na, mình chỉ luôn cho các bạn nha. Rồi cái câu na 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 la do la son la do la do la la do la son la do. Làm lại nha. La do la son la do la do la son la do. Câu tiếp theo. Đời nhiều lúc cảm thấy rất nhiều trò thôi san tay ôm ấp cái bầu trời. Rồi. La la si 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 mi mi. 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 Hỡi bạn thân ơi, nó muốn rơi khắp vùng xa khơi rồi. Cái chỗ này đang giống nhau luôn, nguyên cái phần sau nè. Mi la si do, mi la si do, mi la si do. Và các bạn chỉ cần đàn cho đủ chữ thôi nha. Rồi mình làm lại nguyên cái đoạn na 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 nè. Na la do la son la do la do la son la do la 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 si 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 mi mi la la si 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 mi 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 la do mi la si do mi la si do mi la si
Rồi, đoạn đó là hết rồi đó. Rồi chúng ta qua cái phần học âm của đoạn này. Na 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 là thứ la đô mi. Mi thứ son si mi. Fa trưởng la đô fa. Son trưởng son si re. La thứ la đô mi. Rồi mình sẽ ráp hai tay nè. Chuẩn bị la thứ nè. Mi thứ. Đô trưởng. Fa trưởng. Son trưởng. La thứ. Rồi sau đó các bạn sẽ đàn lặp lại cái đoạn lạc mình trong cánh bướm phiêu du theo như cái đường đi của cái bài gốc mà chắc có hát nha. Rồi vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn bài Em Gì Ơi. Cái bài này nó dài quá, thành ra là khúc đuôi mình có một vài sự nhầm lẫn, cho nên các bạn thông cảm nha. Rồi mình hy vọng là các bạn sẽ đàn được bài này theo cách mà các bạn thích, nhưng mà vẫn đúng theo như hồi nãy giờ tay phải tay trái mình đã hướng dẫn cho các bạn nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại. À quên, nhớ đừng quên like và subscribe cho mình nữa nha. Bye bye.